Vì giác ngộ mới ra đời. Người là môn đấng đại từ đại trí, người là ánh sáng chói chang trên cuộc đời. Nè, tại sao các người mở hội? Vì hoàng hậu Maya vừa sanh hoàng tử. Vậy à? Chào đạo sĩ. Vì sao các người vui mừng? Dạ, vì thái tử Tất Đạt Đa có 32 tướng quý. Thưa lão ông, dân chúng thành Ca Tỳ La Vệ họ vui mừng là tại vì sao vậy? Cách đây 9 tháng, một hôm hoàng hậu Maya nằm mộng. Ôi giấc mơ lạ lùng. Thị nữ đâu? Dạ. Thưa hoàng hậu gọi con. Đêm qua hoàng hậu có ngon giấc không? Ta cảm ơn con. Đêm qua ta nằm mơ một giấc mơ kỳ lạ. Con đi gọi thầy đoán mộng đến cho ta. Bẩm hoàng hậu, con xin đi ngay. Hoàng hậu vạn tuế, vạn tuế. Kẻ hèn vinh dự đang chờ đoán mộng vàng. Tôn ông hãy bình thân. Tạ ơn hoàng hậu. Đêm qua ta nằm mộng, thấy một con dơi trắng sáo ngà từ trên trời cao bay xuống, nhập vào bên hông ta. Giấc mộng này làm ta lo ngại vô cùng. Khanh hãy đoán thử xem đó là điềm gì. Trăm lại thiên cơ, vạn lại địa cơ, vạn độ chúng sanh. Đây là điềm may mắn, lẽ vô thường.
Mầm diệu đạo, điềm lành trọng đại đã đến rồi. Hoàng hậu sẽ sanh một hoàng nam. Tài đức từ xưa đến nay chưa ai sanh kịp. Ôi, thật vậy sao? Nếu vậy, ta phải báo tin này cho hoàng thượng tỏ tường. Lệnh bà hãy tin lời thần nói. Hãy hỏi những thầy giỏi đoán mộng, sẽ không ai nói khác những điều đã được khải thị này. Lại đấng toàn năng, không ngờ những lời tiên đoán của ta xưa kia nay đã thành sự thật. Này bà Saka, bà có biết điểm đó là gì không? Không hiểu tại sao lại xuất hiện ánh sáng lạ. Nhưng mà nếu tôi đoán không sai thì chắc chắn đó là một điềm lành. Thiên thượng thiên hạ, duy ngã độc tôn. Nghe đây, hôm nay đức vua truyền lệnh cho toàn dân mở hội ăn mừng, thắp sáng đèn hoa khắp trong ngoài thành Ca Tỳ La Vệ. Nhân dịp hoàng hậu Ma Gia hạ sanh một hoàng nam, nhà vua sẽ ban ơn đại xá cho toàn dân. Nghe đây, nghe đây. Khanh hãy bình thân. Ta cảm ơn đấng toàn năng đã ban cho ta một hoàng nam để nối dõi tông đường, để giữ gìn sự nghiệp của tiên đế. Ta cũng cảm ơn Ái hậu đã cho ta một đứa con trai xinh đẹp. Đó là niềm vui trọng đại mà bấy lâu ta hằng mong đợi. Tâu hoàng thượng, có một đạo sĩ tên A Tư Đà từ phương Đông tới, xin vào ý kiến nhân lúc thái tử vừa chào đời. Cho mời người vào. Phụng mạng. Kính bẩm hoàng thượng, hạ thần A Tư Đà từ phương Đông Hy Mã Lạp Sơn
không quãng đường xa tới đây, vì được tin rằng có một con người khác thế vừa mới chào đời. Vậy kính xin với hoàng thượng cho kẻ hạ thần xem qua dung mạo thái tử. Được, hãy mang thái tử ra đây. Dạ. Ôi quả là thiên thượng độc tôn, thiên hạ độc tôn. Tâu hoàng thượng, thái tử đây không phải người trần. Ngài là đóa hoa quý nhất của nhân loại, chỉ nở một lần trong mấy vạn năm. Kìa, sao đạo sĩ lại khóc? Có tai nạn gì xảy đến hoàng gia à? Tâu hoàng thượng, tôi khóc đây là khóc cho tôi xấu số, không sanh cùng thời với thái tử. Ôi, tôi già nua lắm rồi, sống chết nay mai. Tôi không được nghe những lời thuyết giảng vàng ngọc của thái tử. Thật vậy hả đạo sĩ? Hãy nói rõ cho ta tường tận. Hoàng thượng không thấy sao? Với 32 tướng tốt của thái tử, báo trước rằng ngài sẽ là một vị đại vương thống trị thiên hạ. Bẩm hoàng thượng, chữ vạn nổi trên ngực thái tử báo rằng ngài sẽ là chủ của tam thế, sẽ dắt đường chỉ nẻo cho chúng sanh. Ôi, thật là đại phước cho hoàng gia. Nhưng hỡi ngài Ma Gia đức hạnh, ngài sẽ lìa cõi trần ô trọc này trong 7 ngày nữa, để lên cõi trời đau lợi. Vì đức hạnh của ngài đã quá nhiều và nghiệp báo của ngài đã hết. Từ nay ngài sẽ không đau khổ nữa. Thưa thái tử, sao ngài không ăn sáng? Nếu như ngài không ăn thì sao khỏe mạnh được? Không khéo hoàng thượng lại khiển trách di mẫu này không lo chu toàn cho thái tử. Thưa di mẫu, buổi sáng con chỉ cần một ít mật ong và sữa. Món trái cây này di mẫu nấu với thịt cừu, con ăn không được. Thật khó hiểu nổi thái tử. Từ ngày hoàng hậu Băng Hà đến nay đã gần 10 năm rồi. Maha Xà Bà Đề tôi luôn gần gũi thái tử. Thái tử ngày càng lớn càng khó hiểu về hành động cũng như suy nghĩ của ngài. Kính chào thầy. Chào thái tử. Sáng nay con đã sẵn sàng, xin được thầy chỉ giáo. Hôm nay chúng ta tiếp tục học tập những điều mà một vị đại vương trong tương lai như thái tử cần biết. Xin thầy dạy cho. Thưa thầy, có phải thầy muốn cho con biết về đạo đức của một vị vua trên ngôi cửu ngũ hay không? Điều này con đã kiêm nghiệm qua thân phận của một thái tử. Thưa thầy, con rất sợ tài giỏi mà kém phước đức thì sẽ mang tai họa. Thưa thái tử, từ đây xin hãy nhận cho già này làm đệ tử. Vì sức hiểu biết của lão có hạn, mà trí thông minh của ngài vô cùng, lão không sao dạy nổi. Một khi con phượng hoàng đã đủ lông đủ cánh, thì không thể có con chim nào vượt lên được. Nhưng hỡi người con của Ma Gia đức hạnh, lão bái phục ngài, không chỉ vì trí thông minh của ngài, mà còn vì lễ độ của ngài đối với lão nữa. Thưa người thầy mà con hằng kính mến, xin thầy đừng làm trái với lễ giáo, khiến con không còn làm học trò lễ độ đối với thầy. Xin thầy hãy vì sự sáng trong tâm hồn con mà hãy đến đây dạy con những gì thầy muốn dạy. Con xin hứa sẽ không bao giờ nói ra điều ấy nữa. Con vẫn nhớ những gì thầy dạy: an phận, thân không nhục.
Phòng lỗi, miệng ít nói, giữ miệng như bình, đề phòng tâm ý như lính giữ thành. Đề Bà Đạt Đa, hôm qua ngươi đã thắng ta trong cuộc đua ngựa, hôm nay ta cùng đua nữa chứ? Tôi thật không dám. Đã có lần nào tôi đua ngựa mà thắng được thái tử đâu. Hôm qua tôi thấy ngài tự dừng ngựa, có lẽ con ngựa của ngài bị bệnh. Nhưng giờ đây tôi lại thích một trò vui khác. Này kìa, Đề Bà Đạt Đa, tao biết ngươi muốn làm gì rồi. Hãy dừng lại, hỡi con người hiếu sát kia. Thưa thái tử, con vật này của hoàng thân Đề Bà Đạt Đa vừa bắn được. Người sai tôi qua đây, xin thái tử trả lại. Con chim này tuy hoàng thân đã bắn, nhưng ta cứu được. Hoàng thân Đề Bà Đạt Đa là kẻ thù của nó, ta mới là ân nhân, cho nên ta không thể giao cho hoàng thân được. Người hãy quay về nói với Đề Bà Đạt Đa, muốn lấy con vật này lại, hãy đến gặp ta. Dạ. Đem người đến cho ta. Dạ. Con vật này ở trên trời, nó không thuộc ai cả. Nay tôi bắn được, nó phải thuộc về tôi. Không, ta đã bảo không ai có quyền làm đau đớn một con vật để bắt nó thuộc về mình. Con vật này của ta, bởi ta yêu thương nó và nó đã trìu mến ta. Nhưng nếu Đề Bà Đạt Đa không nghe thì cứ đi gặp các lão thần, chúng ta sẽ nhờ họ phân xử. Để rồi xem ai sẽ là người có lý. Vậy là các khanh đã rõ ý của trẫm rồi. Truyền bái trao. Ý của hoàng thượng thiệt là hay. Cái vấn đề này chúng ta phải suy nghĩ cho thiệt kỹ á. Phải có. Chúng ta phải thực thi cho kỳ đúng đó. Ở đây sẵn có các lão thần, ta hãy nhờ họ phân xử. Các ngài đứng lên. Chúng thần đang chờ sự dạy bảo của thái tử và hoàng thân. Đó, chuyện là vậy đó. Vậy các lão thần xử sao? Thưa thái tử, lời hoàng thân vừa nói có đúng không ạ? Phải. Chính hoàng thân Đề Bà Đạt Đa bắn con vật này rơi xuống, ta lượm được. Chim trời cá nước là của thiên nhiên, ai săn được thì người đó hưởng.
Tôi đồng ý với thái tử. Con chim làm bạn với người thương yêu nó, chứ không ai làm bạn với kẻ giết mình. Không nói chung vậy được. Con vật tuy có tri giác mà không bày tỏ được, tuy có tình cảm nhưng không biểu hiện được. Ta là loài người, tuy nhỏ bé nhưng chế ngự được muôn loài. Vậy ai bắn được chim thì sở hữu của người đó. Thưa các lão thần, nếu sự sống có giá trị thực sự thì người cứu sống một con vật đáng giữ gìn nó hơn là người định tâm giết nó. Một bên là tàn sát phá phách, một bên là bảo hộ xây dựng. Nên giao con chim đó cho thái tử. Cảm ơn các đại thần đã bận tâm phân xử. Chào thái tử. Chim thương mến của ta ơi, trời trong nắng ấm, gió thuận hướng này, con hãy tìm về với đàn của mình mà sum họp. Hãy tung cánh lên đi con. Những người đó rất ôm đào, hãy đưa họ vào rừng sâu, đừng để thái tử nhìn thấy, rõ chưa? Dạ. Dương Kiều. Con thấy không? Từ chân trời thăm thẳm, ruộng xanh kia đến khu rừng này, mọi cảnh vật đều thuộc về cha con ta cả. Giang sơn tươi đẹp thái bình như thế, sau này là của con. Con nên đi xem hết cho biết. Tâu phụ dương, suốt một ngày rong ruổi, con thật vui mừng khi thấy cuộc sống yên ả thanh bình ở khắp nơi. Tâu phụ dương, thật ra trong cảnh vật này không có sự yên ả hoàn toàn như con tưởng. Con thấy với sự đấu tranh giành sự sống, người nông phu tay lắm chân bùn để họ được sống qua ngày. Bao sức lực của đời họ đã đem ra để đổi lấy một nắm cơm. Và khốc liệt thay, sự tương tàn giữa dạng vật sống. Sống là vậy sao, phụ dương? Tất Đạt Đa, cha ngựa hành thân chinh cho con nhìn rộng thấy xa, nhưng con không hài lòng. Cha biết tính sao? Thôi, hồi trao. Loa loa loa, mời tất cả thần dân trong ngoài thành Ca Tỳ La Vệ. Tối nay tại hoàng cung, nhà vua có mở cuộc thi mỹ nhân. Vậy xin mời các mỹ nhân cùng các công nương gần xa hãy đến tham dự cuộc thi tối nay để được phần thưởng cao quý nhất. Loa loa loa.
Khanh còn nhớ lão đạo sĩ A Tư Đà đã nói gì về thái tử không? Dạ bẩm, nhớ rất rõ, thưa hoàng thượng. Ta mong rằng lời nói thứ nhất sẽ thành hiện thực, nghĩa là thái tử sẽ làm một đại vương. Nhưng hãy để ý mà xem, dường như thái tử có ý định từ bỏ ngôi báo mà đi, nên ta rất lo. Muôn tâu bệ hạ xin chớ lo nghĩ. Theo kẻ hạ thần, chỉ có lửa tình mới dây chặt được thái tử. Ngàn sợi dây đồng sẽ không buộc được những ý tưởng phiêu lưu, nhưng một sợi tóc của mỹ nhân đôi khi còn chắc hơn cả xiềng xích. Mời công chúa xứ Câu Na Di Kiệt và công chúa xứ A Đà Na. Mời công chúa xứ Câu Ti Na. Mời công chúa xứ Xá Vệ Gia Vi Đà Tha. Và cuối cùng là công chúa Gia Du Đà La. Thái tử còn vật gì để dành cho em? Hỏi người đẹp nhất trong những người đẹp. Bao nhiêu bảo vật đã hết rồi, nhưng xin nại hãy nhận vật này để thế lại. Thế là ta đã bắt được mồi. Bây giờ phải tìm cách nào để giữ con chim phượng hoàng đó ra khỏi mấy tầng mây xanh.
Muôn tâu hoàng thượng, đoàn sứ giả đi gặp vua Thiện Giác để cầu hôn cho thái tử đã trở về. Hả? Mời các lão quan vào đi gặp ta. Phong mang. Thần chúc hoàng thượng vạn an vạn an. Bình thân. Các khanh hãy mau nói cho ta rõ kết quả thế nào. Tâu hoàng thượng, vua Thiện Giác rất cảm kích trước tấm lòng của hoàng thượng. Nhưng người nói, theo tục lệ của nước Thiên Tý, mỗi khi ai muốn hỏi công chúa làm vợ đều phải thi võ nghệ. Ai có tài hơn hết trong số người dự thi thì mới được vua gả công chúa. Tục lệ này cũng không thay đổi đối với thái tử con trai của ta sao? Muôn tâu, vua Thiện Giác nói rất rõ, tục lệ ấy không miễn trừ cho ai, dù đó là thái tử Tất Đạt Đa. Dầu ông ta biết rõ thái tử là một người đức độ tài ba. Ta vô cùng thất vọng. Ta biết con ta về tài văn chương triết học không ai sánh kịp, nhưng về võ nghệ thì làm sao thắng nổi những tay vô địch như tài bắn cung của Đề Bà Đạt Đa, tài cưỡi ngựa của A Nậu Đà La, tài múa kiếm của Nang Đà. Bẩm quốc dương, thần biết thái tử rất giỏi về môn võ nghệ kiếm cung. Thần có người bạn là người dạy cho thái tử. Bẩm quốc dương đừng nên lo sợ, vì thái tử khiêm nhường mà thôi. Hôm nay là ngày thi, sao công chúa có vẻ u buồn vậy? Em không hiểu lòng ta ư? Ta đang đi dần đến chỗ xa lìa phụ dương, mà không biết người trăm năm của mình sẽ là ai trong các người thi đấu này. Ta thầm mong đến toàn năm ban cho ta người mà ta hằng mong ư. Cuộc thi đầu tiên, Thiên Mã Dặm Trường, với các hoàng thân Đề Bà Đạt Đa, Nang Đà, A Nậu Đà La và thái tử Tất Đạt Đa. Người thắng cuộc là thái tử Tất Đạt Đa và con ngựa Kiền Tắc. Tiếp theo là cuộc thi bắn cung xuyên hồng tâm. Mời hai hoàng thân Nang Đà và A Nậu Đà La ra đấu trường. Đây là coi đi. Coi đi. Tiếp theo xin mời
Đề Bà Đạt Đa. Đúng rồi mà. Thái tử và hoàng thân. Xem coi ai bắt trước đây. Mũi tên của Tất Đạt Đa đâu? Còn cái cung nào tốt hơn cho thái tử Tất Đạt Đa bắn không? Tâu hoàng thượng, ở đền Simbahanu có cái cung bằng đồng đen nặng lắm. Chỉ sợ đem về đây thái tử dư không nổi. Thị vệ, hai người đi thật nhanh đến đó mang cung gì cho thái tử. Khoan đã, hãy để ta thử trước. Coi ngài kìa. Không biết có khiên nổi không? Hình như có tiếng gì kêu nghe như sấm động vậy. Đó là tiếng động do thái tử Tất Đạt Đa bắn cung bằng cây cung của đền Simbahanu. Hồi nãy tôi thấy hai thị vệ vừa khiêng nó về. Thật dễ sợ. Kết quả cuộc thi bắn cung xuyên hồng tâm, người thắng cuộc là thái tử Tất Đạt Đa. Tiếp theo là cuộc thi đấu kiếm giữa hai hoàng thân Nang Đà và A Nậu Đà La. Xin mời hoàng thân Đề Bà Đạt Đa. Và sau cùng là cuộc thi nhất kiếm đoạn danh mộc. Mời hoàng thân Đề Bà Đạt Đa trổ tài trước. Vậy là hoàng thân Đề Bà trổ tài quá. Không biết là thế nào. Sau cùng thì mời thái tử Tất Đạt Đa.
Chúc mừng thái tử, ngài thật siêu phàm, đã không phụ lòng của hoàng thượng. Chừng ấy cũng đủ thấy tài đức của thái tử rồi. Bây giờ ta sẽ trao viên ngọc quý của ta cho thái tử. Tử ơi, sao chàng buồn mãi vậy? Hay là em gọi cung nữ kể chuyện cho chàng nghe, như chàng vẫn thích trong những lúc chàng buồn? Không, hôm nay ta cũng không còn hứng thú để nghe những câu chuyện nhạt nhẽo thường ngày của số kiếp con người. Gia Du. Dạ. Hãy ở lại đây với ta trong bóng tối, và hãy cho tắt hết ánh sáng giả tạo này, để ta khai được nguồn sáng trong tâm tưởng của mình. Cho lui. Khoan đã. Ngươi hãy tắt hết các ngọn nến trong phòng này cho ta. Dạ. Em Gia Du yêu quý của ta ơi, em có nghe chăng? Những lúc ta gối đầu trên cánh tay em, tiếng dạt dào của lòng ta dâng lên như những tiếng sóng ồ ạt lăn mình trên bãi cát, rồi lại tan tác lui về. Những lúc ấy là lúc ta khao khát được vượt qua những núi cao và biển rộng. Có những ngày ròng rã, lòng ta quay theo với mặt trời, từ buổi sớm hồng cho đến hoàng hôn. Có những đêm ta thức trọn với trăng sao để tưởng tượng ở những phương trời khác. Có những tâm hồn được ta mến yêu
có những người ta chưa quen biết, nhưng ta chắc sẽ vui vẻ đón mời. Thế mà ta bị giam hãm trong 3 lớp thành này, làm sao ta vui được? Ôi vũ trụ, ta nghe rồi. Chàng nghe gì thế? Hỡi gió từ ngàn phương đến, ta đã nghe thấy những lời khóc than. Ôi lang thang, chúng ta là gió lang thang từ muôn ngàn thế kỷ, đang đi tìm một sự an nghỉ không thể có ở trần gian. Chúng tôi có từ đâu lại, khởi từ lúc nào, được yên nghỉ lúc nào, và sẽ đi về đâu? Nào chúng tôi có biết. Cả những khi chúng tôi gào thét giữa núi đồi trên biển cả mênh mông, sự giận hờn thù oán cũng trở về rồi lại khóc giữa ngàn thông di dúc. Đành phận gió mây cũng nghe buồn khổ nhọc, khác chi số kiếp của người đời. Một kiếp người hơi gió thoảng mà thôi. Chúng tôi trải qua trăm sông ngàn núi, chứng kiến biết bao tiêu vong dời đổi. Những tấm thân quằn quại đau thương, những cổ họng khát khao gào đêm tối, những mùi khét xác thịt thiêu trên giàn hỏa, mùi tanh hôi máu động trên bãi chiến. Thái tử ơi, ngài hãy nghe sóng lệ dỗ đau thương, niềm uất nghẹn của muôn thu tàn héo. Ôi trần gian tiếng thở dài áo não, sao ngài còn ngập chìm giữa khoái lạc mong manh? Dậy đi thôi, ngài tỉnh dậy đi thôi, hỡi người con của Mai Gia nhân đức. Đi đi thôi, hãy tìm đường giải thoát cho muôn vàn nhân loại sẽ noi theo. Đi đi thôi, thái tử mến yêu. Loa loa loa, ngày mai thái tử Tất Đạt Đa đi thăm kinh thành. Hoàng thượng truyền rao cho các phố xá phải trang hoàng đẹp đẽ để tiếp thái tử. Không ai được để lộ cảnh tượng xấu xa hay buồn thảm. Những người già yếu hay tật nguyền không được lãng giảng ngoài đường. Các lễ hỏa táng phải chuyển sang ngày khác. Ai không tuân lệnh sẽ bị trừng phạt nặng. Loa loa loa. Nè mấy người nè, mấy người nè, đi nhanh lên đi, nhanh lên. Mấy người bệnh tật này chậm chạp quá. Nhanh lên đi, đừng có lạng vạng ở đây nữa. Thôi nhanh đi đi, còn đứng làm cái gì nữa? Lẹ lên. Thôi về đi bà lão ơi. Đi đi ông. Chậm chạp quá à ông này. Dạ. Dọn lần đi. Đứa bé dễ thương quá. Lại đây với ta. Thái tử là nó yêu là con ngon vậy. Ta tặng con nè. Cảm ơn thái tử.
thấy tận mắt thấy tận thật là một điều Đúng rồi. bé lại đây con. Nào Sa Nặc, ta đi tiếp đi. Dạ, đi tiếp đi. Thái tử nhìn phúc hậu quá. Nhớ giùm cái. Trời ơi. Thật là uy nghi lắm liền nha. Thiên Xuân Thái Tử, Thiên Xuân Thái Tử, Thiên Xuân Thái Tử, Thiên Xuân Thái Tử, Thiên Xuân Thái Tử. Em nhìn kìa, Thái tử thật là uy nghi phải không? Đi chỗ khác. Dạ. Đi. Dừng lại. Này Sa Nặc, cái gì vậy? Có phải là một người không? Sao ta thấy không giống chút nào với những người chung quanh ta vậy? Thưa Thái tử, đây là một người già. Lúc mới sinh, ông ta như mọi người khác, nhưng vì thời gian tàn phá mà sinh ra như vậy. Đó là việc thường. Thái tử đừng bận tâm. Sa Nặc, ngươi bảo là chuyện thường à? Vậy ta và Gia Du và mọi người sẽ trở thành như vậy hết sao? Rồi sẽ thành như vậy cả, nếu đến tuổi già bóng xế. Ta về thôi Sa Nặc, ta không muốn đi nữa. Dạ. Thưa Thái tử, đã đến giờ ngự yến. Mời Thái tử vào, công chúa đang chờ. Ngươi vào trước thưa với công chúa rằng ta chưa đói, ta muốn được yên. Dạ. Chàng ra ngoài thành về, sao buồn quá vậy? Chuyện gì làm phật ý chàng chăng? Nhưng dẫu có chuyện gì xảy đến đi nữa thì tình yêu của đôi ta cũng đủ đem hạnh phúc lại cho chúng mình rồi. Em ơi, cái hạnh phúc mà ta có không vĩnh viễn. Ta nghĩ đến một ngày nào đó chúng ta sẽ già yếu, xấu xí. Thời gian sẽ phủ lên đầu chúng ta những lớp tro bạc. Đôi mắt trong của em rồi sẽ mờ đục. Môi đỏ của em rồi sẽ úa màu. Và hai bàn tay đẹp đẽ này sẽ cằn cỗi như những que củi khô. Đừng nói nữa Thái tử ơi. Nghe những lời dự báo buồn thảm đó, tim yếu đuối của em như vỡ ra từng mảnh. Gia Du, em hãy can đảm nghe ta nói cặn kẽ. Vì ta nghe trong ta, trong em, trong tất cả mọi người. Mỗi ngày mỗi đổ vỡ dưới sức tàn phá của thời gian. Tất cả những gì quý giá nhất của đời người, ta nghe trong ta, trong em và mọi người. Tiếng rầm rộ của những cỗ xe đang theo nhau chở những của báo ấy đi dần. Thế mà mọi người chỉ đứng nhìn sự tàn phá ấy không thể cản ngăn. Chúng ta ôm giữ một cách tuyệt vọng những báu vật ở trong ta, như ôm giữ một cái bóng, như nắm bắt một làn hương.
Chàng có vẻ mệt mỏi quá rồi. Hãy để em dìu chàng vào trong. Thị vệ đâu? Dạ. Muôn tâu hoàng thượng, Hạ thần xin chờ lệnh. Ta vừa nằm mơ thấy 7 điềm mộng dữ. Mau mời lão thần sang cho ta bàn luận, rồi báo cho thái tử biết để ta về việc. Hạ thần phụng chỉ. Hoàng nhi Tất Đạt Đa xin khấu đầu bái kiến phụ hoàng. Hoàng nhi hãy bình thân. Hôm qua phụ hoàng có được ngon giấc không? Hôm qua ta đã nằm mơ thấy 7 điều mộng dữ. 7 điều ấy ứng báo rằng con sẽ bỏ ngai vàng điện ngọc mà ra đi. Ta lo lắm. Tâu phụ hoàng, lần trước vì muốn làm vui lòng con, phụ hoàng đã truyền lệnh cho nhân gian che giấu những cảnh tượng xấu xa đau đớn, mà chỉ bày ra toàn những cảnh vui tươi. Cái ân huệ ấy con không biết lấy gì đền đáp cho vừa. Không, cha nào có che giấu gì đâu. Chẳng qua cha cho quân hầu dọn dẹp phố xá sạch sẽ vậy thôi. Thưa phụ hoàng, những cảnh con đã thấy, tưởng đây không phải là đời sống thật hàng ngày. Vậy dám xin phụ hoàng mở lượng hải hà, cho con được chung đụng với cuộc đời của thường dân, thấy tường tận cách sống, cách làm việc của mọi người, để con được biết thêm tường tận về cuộc sống. Thôi được, ta sẽ cho con đi ra ngoài, cho thấu hiểu thế nào là lẽ sống của đời thường. Con xin đa tạ thâm ân của phụ hoàng. Hoàng nhi xin cáo lui. Muôn tâu hoàng thượng, có lão thần Kalu Davi xin được vào ý kiến hoàng thượng. Mời lão thần vào. Dạ. Hoàng thượng vạn an, vạn an, vạn an. Hãy bình thân. Đêm qua ta nằm mơ thấy có 7 điềm báo thái tử sẽ xuất gia. Ta định mời người đến để bàn luận, nhưng vừa rồi ta lại có một quyết định khác. Ta sẽ cho thái tử đi thăm dân để biết được cuộc sống thường ngày của họ. Ngày mai người hãy cử một đội thị vệ bí mật giả dạng theo bảo vệ thái tử. Bẩm hoàng thượng, quyết định đột ngột của hoàng thượng làm cho thần lo lắng. Xin người đừng lo, ta nghĩ kỹ rồi. Thái tử con ta đã xúc động nhiều về các cảnh khổ, vì mới thấy một lần đầu. Nhưng lần này thái tử sẽ quen với các cảnh khổ khác, sẽ không còn xúc động nhiều như lần trước. Ta nghĩ cũng nên để cho thái tử quen dần với cuộc sống bên ngoài. Đúng, sự sáng suốt bao giờ cũng có đối với người ngoài cuộc. Sự chung đụng sẽ làm thái tử lờn đi xúc cảm. Hoàng thượng quả là tinh thông. Sa Nặc, hãy đưa tiếp ta ra thành. Dạ. Nè, Sa Nặc, nhớ gọi ta là Tôn huynh, đừng để ai biết ta là thái tử nghe không? Dạ, thưa thái tử. Kìa, Tôn huynh. Đi.
Mời quý tôn ông mua giùm cho táo mới. Giải cái lại gấm tốt ra. Chung với nước, hiếu với cha mẹ. Chung với nước, hiếu với cha mẹ. Kính phụng thờ bậc có đức. Ưu đãi với người hiền hậu. Tha thứ kẻ ngu si. Chung với nước, hiếu với cha mẹ. Kính phụng thờ bậc có đức. Ưu đãi với người hiền hậu. Tha thứ kẻ ngu si. Giải tốt lắm nha. Ai cứu tôi với. Người bị gì vậy? Nói cho ta nghe. Sao rên xiết dữ vậy? Sao nào? Người này sao rên la thảm thiết? Có cách gì chữa không? Nói cho ta nghe. Thưa thái tử, người ấy bị bệnh lây lan, không cách gì chữa được. Nhưng thưa huynh, hãy buông ông ấy ra, nếu không huynh sẽ bị lây nhiễm. Ôi, chắc người đau đớn lắm phải không? Sao nào? Bệnh có thể lây qua cho ta à? Dạ. Đi thôi thái tử, bệnh này nguy hiểm lắm. Không, ta không thể bỏ mặc người này được. Tránh ra. Họ khiêng ông ta đi đâu vậy? Dạ, họ đem ông ta đi chữa bệnh. Nếu lần sau có gặp người bệnh nữa, thái tử đừng đến gần. Bệnh sẽ lây qua thái tử. Nào có phải một bệnh này đâu, còn bao nhiêu thứ khác nguy hiểm như thế nữa. Nào là dịch tả, đậu mùa, phong gà, và còn nhiều nữa. Ôi, làm sao kể xiết được. Các loại bệnh ma quỷ kia, nó sẽ nhập vào mình từ lúc nào. Nó đến lặng lẽ như một con rắn trường dưới cỏ, một con hổ rình bên bờ suối. Nhưng khi nó phát ra thì nhanh như một tiếng sét. Vậy thì lời người luôn sống trong sợ hãi lo âu à? Dân thưa thái tử, hạ thần được biết cuộc sống con người là như vậy. Thái tử là một người đại trí. Ngài cũng thấy là luôn có bất ngờ chờ đón chúng ta, không lâm vào tai nạn này cũng tai nạn khác, cho đến khi kiệt quệ. Đó là ngài ta xuôi tay nhắm mắt. Thần nghĩ đây là nỗi ưu tư của ngài. Mẹ ơi, sao mẹ bỏ con? Mẹ, mẹ ơi, mẹ không thương con, sao mẹ bỏ con đi? Thế đó, lửa sẽ cháy, rồi xác người thành tro bụi khắp bốn phương. Thế là xong một đời, không ai có thể tránh khỏi cảnh ấy được. Dù là cảnh quy hoàng tráng lệ của cung điện, dù là tấm thân cường tráng trẻ trung này, nhưng rốt cuộc thì chúng chẳng có ý nghĩa gì với ta. Thái tử hãy tỉnh dậy cho em phân đôi lời. Em muốn nói gì hỏi em yêu quý của ta. Thái tử, bao nhiêu hy vọng của em tan biến hết rồi. Em vừa chiêm bao thấy 3 điểm chẳng lành cho đời em sau này. Giấc mộng thứ nhất chỉ là một con bò trắng như lưu ly đi ngang qua đường. Nó mang trên trán một hạt kim cương lóng lánh như vì sao. Nó khoan thai đi ra phía cửa thành. Sau nó có những tiếng kêu thất thanh. Nếu các ngươi để nó đi thì thành này còn chi là lộng lẫy nữa. Nhưng nó vẫn đi, không ai cản lại được.
Em chạy theo ôm ngang cổ nó, hô quân đóng cửa thành. Nhưng con bò dịu dàng đi thẳng ra thành. Còn giấc mộng thứ hai, em thấy hiện lên giữa không trung bốn bề tỏa sáng như lưu ly, đi lần tới cổng thành của chúng ta. Và một luồng gió thổi qua, em thấy cây cờ trên cổng thành bị gãy, và một cây cờ khác nổi lên. Em đừng sầu khổ. Em sẽ được an ủi vì một tình yêu rộng lớn. Dù những chim bao ấy là cái bóng bộ tới trước những sự việc sắp xảy ra, dù trời đất có điên đảo, mọi vật có đổi thay, dù sự gì có thể xảy đến cho chúng ta, em hãy tin chắc rằng ta đã yêu em và yêu em mãi mãi. Hãy ngủ lại đi, công chúa yêu quý của ta. Em có biết rằng ngày đêm ta đang tìm cách giải thoát cho cả thế giới đau khổ này. Lòng thương của ta bao trùm cả vũ trụ. Thì đối với em, người đã luôn luôn sống bên cạnh ta, đã săn sóc đến hạnh phúc của ta, sao ta lại không mến chuộng được? Dù thân ta như chim đại bàng bay đi diễn du khắp thiên hạ, tâm ta sẽ luôn nghĩ đến những người thân và sẽ an ủi cho em biết bao nhiêu khi em nghĩ đến một ngày kia, nhờ lòng hy sinh của em mà cả thế giới sống trong cảnh tịnh lạc. Em hãy can đảm và quảng đại lên để cùng ta gánh chung một phần đau khổ của nhân loại. Ôi, cảnh tượng trong mơ đẹp thật. Không đâu thái tử ơi, em sợ lắm. Vì em nghe những tiếng hải hùng thốt lên. Giờ đã đến, giờ đã đến. Ta chưa nghe giấc mộng thứ ba. Trong giấc mộng thứ ba, em thấy em nhìn về phía thái tử nằm, nhưng thái tử không còn ở đó nữa. Giờ đã đến, giờ đã đến. Những tiếng ấy làm em thức dậy. Những tiếng ấy là gì? Nếu không phải là điềm báo em sắp chết, hay là điềm báo thái tử sắp xa em? Đừng xa em, tội nghiệp em lắm thái tử ơi. Thôi, em hãy gắng ngủ lại đi. Đêm đã đến lâu rồi. Ta phải chọn một trong hai con đường, danh vọng hay từ bi. Ta muốn làm gì đại dương, hay bỏ ngai vàng dấn thân trong cát bụi? Ta sẽ dấn thân trong cát bụi, trong im lặng của đêm đen. Ta đọc thấy thân phận ta viết bằng giấy bạc của trăng sao. Ta sẽ đi, ta sẽ rũ bỏ ngai vàng. Ta không muốn chinh phục bằng lưỡi kiếm nhọn. Ta không muốn làm một đại dương tắm bánh xe trong máu đào của muôn bại chiến, để lưu lại cho hậu thế một kỷ niệm gớm ghiếc. Ta muốn để chân trinh bạch trên đường trong gai, lấy đất làm giường, lấy cỏ cây làm áo, dùng cơm bố thí để nuôi thân.
Ta chỉ muốn xóa bỏ những cảnh khổ của nhân loại. Ta phải hy sinh tất cả, phấn đấu cho đến ngày tìm ra được phương thuốc cứu khổ. Ta tin rằng phương thuốc ấy thế nào cũng có. Bởi vì có cái gì quý báu mà không phải ra công tìm kiếm, không phải đem hết sức lực trí não để chinh phục cùng một tình thương mãnh liệt. Hỡi nhân loại đang quằn quại đau thương, hỡi cõi đời sầu khổ, vì các ngươi mà ta đành bỏ tuổi măng tơ, bỏ ngôi báu, bỏ những ngày vàng đêm ngọc, gỡ cánh tay bám víu của vợ hiền, cắt ngang tình yêu mãnh liệt của phụ dương, xa lánh đứa con thơ đang nằm bên cạnh mẹ. Ta sẽ không bao giờ nằm trên chiếc giường này nữa. Hỡi phụ hoàng, hiền thê, hài nhi và xã tắc, xin hãy gắng chịu sự chia ly này cho đến khi ta tìm được đạo. Hỡi đêm tối, hãy đè trữ mí mắt của những mỹ nữ ấy lại. Hãy bịt kín những làn môi kia, đừng để một giọt nước mắt bi cảm rơi xuống, một tiếng kêu gọi trung thành níu chân ta lại. Các người ơi, ta sắp xa các người đây. Ta không thể ở lại trong cung điện này để chứng kiến những vẻ đẹp của các người mỗi ngày một tàn phai mà ta không thể cứu vãn được. Ta sẽ đi tìm cho các người một đời sống thanh bình, một vẻ đẹp không tàn phai. Thôi, ta xin chào các người, ta đi đây. Sa Nặc, Sa Nặc. Dạ. Đem ngựa kiền trắc cho ta. Ủa, thái tử ngài muốn đi đâu trong lúc tăm tối này? Hãy nói nhỏ. Phải, chính vì mọi vật còn tăm tối, ta phải ra đi. Ta đi để thoát khỏi ngai vàng mà ta bị giam hãm. Ta đi tìm chân lý để cứu độ chúng sinh.
Ngài bỏ ngôi báo này, bỏ nước nhà này, mà ngài sẽ làm chúa tể để sắm lấy bước của kẻ ăn xin. Ta muốn thế. Ta muốn đừng bệnh trịnh cho tổ quốc nhỏ hẹp này, để được yêu vũ trụ rộng lớn. Ta tước bỏ những của báo này để đi tìm cho nhân loại những của quý vĩnh viễn. Đem con ngựa kiền trắc ra đây. Ngài, xin ngài nghĩ đến sự đau khổ của hoàng thượng, nỗi sầu thương của công chúa. Ngài đi rồi, lấy ai bảo vệ những người thân? Sa Nặc, hãy đứng lên. Ta không thể ở bên những người thân để hưởng lạc thú ích kỷ, vì yêu phụ hoàng, yêu vợ con, nên ta ra đi tìm tình yêu vĩnh viễn, đem cho loài người. Thôi, ngươi hãy đem con ngựa kiền trắc ra đây. Kiền Trắc, ta nhờ con chở ta đi trong một hành trình dài, dài lắm. Đêm nay ta đi để tìm chánh đạo, nhưng ta chưa biết rõ phải tìm chánh đạo ở đâu. Nhưng ta sẽ không dừng bước nếu ta tìm chưa được. Kiền Trắc, con hãy can đảm lên. Không một trở lực nào ngăn cản. Dù ngàn lưới gian nan hay thành cao núi hiểm, con phải phi như vũ bão để giúp chủ con. Sau này, nếu ta thành đạo, con sẽ giữ một phần công đức. Thái tử! Thái tử! Thái tử! Sa Nặc nhìn kia! Thái tử! Ta rất cảm ơn ngươi. Tình cảm của ta đối với ngươi rất nặng. Ta sẽ nhớ mãi ngày hôm nay dắt ngựa Kiền Trắc về giùm ta. Thái tử!
Đây thanh gươm, tấm áo tròn hoàng dương, ta không cần đến nữa. Sợi dây lưng nạm ngọc cùng nắm tóc này, ta nhờ ngươi mang về dâng cho phụ hoàng. Ngươi hãy nhớ nói với ngài rằng hãy tạm quên cho đến ngày ta trở về với ánh đạo vàng rực rỡ. Thôi, ngươi hãy về đi. Thái tử, xin cho kẻ hèn này được theo hầu ngài, dù phải trải qua trăm ngàn gian khổ. Không được đâu Sa Nặc ơi. Ta không thể cho ngươi theo khi ta chưa tìm được con đường ở phía trước. Thôi, hãy cùng Kiền Trắc về đi. Không ai có thể dẫm chân lên con đường mới khác, mà chỉ có mỗi mình ta mới có thể tìm được thôi. Ngươi hãy về đi. Tạm biệt thái tử. Xin ngài bảo trọng thân tâm. Năm ấy, Thái tử Tất Đạt Đa 29 tuổi. Ngài bắt đầu xuất gia tầm đạo, khởi bước vào cuộc đời nhất bát thiên gia phạn, cô thân vạn lý du.